Trong phần trước của thử thách thần chết, Kim Ja Hong cuối cùng cũng đã vượt qua những phiên xét xử đầy kịch tính, cam go và cảm động. Nhờ có sự giúp đỡ của các vị thần, anh không những có thể nghe được tiếng lòng của người mẹ câm trong giấc mơ, mà còn có cơ hội được đầu thai ngay lập tức, và cũng hóa giải được nỗi uất hận trong lòng người em trai đã chết vì oan ức. Trong phần 2 này, hãy tiếp tục chặng đường của cậu em trai Kim Soo Hong để khám phá sâu hơn về nội tâm của một người đã từng bị phản bội và hành trình vượt qua nỗi đau ấy như thế nào nhé. Phần 2 mở đầu với ký ức của vệ thần Gang Lin. Anh vốn từng là một tướng quân trong quá khứ, đã trải qua hàng trăm trận đánh sinh tử. Ký ức vỏn vẹn hiện ra, đó là lúc anh đã gục ngã trên chiến trường. Anh thoáng thấy hình ảnh mơ hồ của chúa tể Yomra, và ông ấy dường như có nói với anh vài lời. Ít kỳ lạ, anh vẫn đang cùng với các vệ thần dẫn giải Soo Hong đi gặp chúa tể Yomra tại địa ngục bất hiếu. Ngươi khóc vì điều gì? Vì u buồn hay vì oan ức? Vệ thần tỉnh dậy đi. Vệ thần ngài có sao không? Vệ thần kiểu gì mà trúng một chưởng đã lăn ra rồi? Đội trưởng, ngủ đủ rồi thì mau dậy, giúp chúng tôi đi chứ. Thưa chúa tể, các vệ thần này đã dám làm loạn địa giới. Vệ thần địa giới mà lại đi gây chiến với địa giới ư? Đã thế còn dẫn về đây một vong quỷ, kẻ đáng lẽ ra phải bị tiêu diệt. Xin chúa tể cho phép mở phiên tòa xét xử linh hồn Kim Soo Hong. Sổ tử thần ghi rõ Kim Soo Hong là một linh hồn thuần khiết. Không được, thưa chúa tể, luật nào của địa giới cho phép vong quỷ trở thành linh hồn thuần khiết chứ? Nếu không phải vậy, chẳng lẽ anh ta không phải một linh hồn đã chết oan uổng hay sao? Không, đó chỉ là một vụ tai nạn do súng cướp cò mà thôi. Một vụ ngộ sát. Bỏ ngón tay ra khỏi miệng đi thằng kia. Quỳ cho ngay ngắn vào, quỳ cho đàng hoàng. Thần sẽ làm sáng tỏ chuyện này là ngộ sát hay bị chết oan. Xin ngài hãy mở phiên tòa xét xử. Tội dùng thanh kiếm bảo vệ địa giới để gây chiến với địa giới, làm xáo trộn nhân gian và gây nguy hại cho địa giới. Tội làm sai luật lệ, dẫn về đây một vong quỷ. Kẻ phải bị xét xử không phải vong quỷ kia mà chính là ngươi, Gang Lin. Ngươi phải biết rõ ngươi là ai. Chúng thần xin chịu mọi hình phạt mà ngài ban, nhưng xin ngài bằng mọi giá hãy cho mở phiên tòa xét xử linh hồn Kim Soo Hong. Có một sự thật cần phải làm rõ. Tại sao chứ? Về cái chết của anh ta. Tại sao chúng ta lại phải chịu phạt? Nếu thần không làm sáng tỏ được, thần sẽ chịu mọi hình phạt. Thần sẽ chịu phạt mà không oán thán gì. Xin chúa tể hãy để anh ta được xét xử ạ. Một sự thật cần phải làm rõ ư? Vậy hãy để ta hỏi các phán quan trước. Vâng. Các ngươi có chắc cái chết của Kim Soo Hong không phải chết oan, mà chỉ là tai nạn không? Thì chúng thần xin lấy mạng mình ra đảm bảo. Tính mạng ư? Bằng tính mạng của các ngươi. Ngươi mau lại đây. Tại sao lại lấy mạng của ta ra? Còn các ngươi nếu không chứng minh được cái chết của Kim Soo Hong là chết oan chứ không phải tai nạn, các ngươi định lấy gì ra chịu phạt đây? Chúng thần chấp nhận bị tước hết pháp lực vệ thần. Thần xin tuân theo lời đội trưởng vừa nói. Heon Mark sao lại ngã sấp mặt thế kia? Tại thần cảm động quá. Thần đang bày tỏ lòng tôn kính thôi thưa chúa tể. Thần cũng phải theo thôi. Không theo sao được chứ? Đổi lại ta có một điều kiện. Trong 49 ngày xét xử tên vong quỷ kia, các ngươi phải mang về đây một linh hồn, Hơ Chun Sam. Đó là người mà Gang Lin ngươi đã từng gặp trên nhân gian. Hơ Chun Sam đã sống quá tuổi thọ được ghi trong sổ tử thần rồi. Hơ Chun Sam? Có một gia thần đang bảo vệ lão thoát khỏi cánh cửa địa giới. Ngươi là kẻ gây rối sao gia thần Sung Yu? Người dương gian tin rằng hắn bảo hộ cho gia đình. Họ thờ hắn trong một chiếc bình. Ôi chà, tạo dáng đáng yêu chưa kìa. Để bắt Hơ Chun Sam về, ta đã phái đi rất nhiều vệ thần, nhưng không một ai quay trở lại. Không những thế, tên Sung Yu đó còn sẵn sàng lộ diện để giúp đỡ gia đình Hơ Chun Sam. Kiểu ông ơi, cứ từ từ thôi ạ. Hãy trừ khử tên gây rối Sung Yu, kẻ làm trái luật địa giới, và mang Hơ Chun Sam về đây cho ta. Trong vòng 49 ngày, nếu các ngươi không làm được, thì việc đầu thai cũng trở nên vô hiệu. Vâng, còn gì nữa không ạ? Đi thôi Lee Deok Chun. Phấn chấn lên nào. Tìm cái bình thờ Sung Yu trước. Nó chỉ đâu đó trong nhà thôi. Mong sao đây là mệnh lệnh cuối cùng rồi. Và tôi thực sự hy vọng tên này cũng là tên thứ 49 đội trưởng ạ. Lần này tôi nhất định phải được đầu thai. Đi thôi Lee Deok Chun. Không phải đồ của anh sao? Phải để ý đồ của mình chứ. Sau đó, Gang Lin cùng các đồng đội của mình chấp nhận điều kiện của chúa tể Yomra.
Một thử thách vô cùng khó nhằn đối với nhiệm vụ lần này. Đó là phải đánh bại được gia thần Sung Du, sau đó mới có thể đưa linh hồn ông lão tới địa giới. Tại làng quê của cậu bé Hyun Dong, tuy còn nhỏ nhưng cậu bé rất yêu thương ông của mình. Cậu sống với ông từ nhỏ và cùng ông nhặt ve chai mỗi ngày. Sung Du chính là gia thần đã bảo vệ ông của cậu khỏi tay tử thần nhiều lần. Phá rỡ là giết người. Cút, hết đi, mẹ kiếp. Hyun Dong ở lại đây, cháu ngồi đây chơi ở đây và ngắm hoàng hôn đi nhé. Sung Du thấy những bức tường bị sơn với nhiều lời thô tục. Anh quyết định không để cậu bé Hyun Dong phải tiếp nhận những lời lẽ thiếu văn hóa ấy. Vì thế anh đã trổ tài hội họa và làm những bức tường lột xác. Sinh thời, Sung Du vốn là một họa sĩ cao ly chuyên vẽ chân dung cho hoàng đế. Hắn từng là danh họa đấy. Thằng cha họa sĩ ấy biến cả ngôi làng tái định cư thành phòng triển lãm cá nhân luôn rồi. Xử hắn chắc không khó đâu nhỉ. Đẹp quá. Cả ngôi làng nhìn như phòng tranh vậy. Vậy thần không được đâu ạ. Thằng bé đang ở đó mà. Hyun Dong ơi, lại đây nào. Thấy sao nào? Chú Sung Du là nhất. Chúng ta sẽ đi về đâu? Nếu chúng ta đưa ông cụ đi thật thì đứa bé sẽ thế nào? Nếu có tiêu diệt ông ta, xin vệ thần đừng ra tay trước mặt thằng bé. Cuộc sống này là của ta. Hãy đi tìm bình thờ của Sung Du trước. Thế gian trong mắt người làm ướt đẫm cả tim ta. Tình yêu của chúng ta, mối tình đẹp đẽ. Ngươi hãy nói lại một lần nữa xem. Ngươi chỉ chấp nhận phiên tòa liên quan đến việc hắn trở thành vong quỷ thôi sao? Khoản 6 điều 3 luật địa giới. Một linh hồn có nghi ngờ là bị chết oan thì chỉ bị xét xử ở phiên tòa liên quan tới vụ việc tương ứng mà thôi. Thần được biết đây là điều luật do chính Chúa Tể ban hành. Thần mong ngài sẽ không phá luật của mình. Ta sẽ hỏi các phán quan, có phiên tòa nào liên quan giữa vong quỷ kia và cái chết oan mà vệ thần khẳng định không? Vâng, vong quỷ này có liên quan tới tận 2 phiên tòa. Mà ở vụ việc nào, tội của hắn cũng nghiêm trọng. Trước tiên, hắn không chấp nhận cái chết của mình, khiến mình biến thành vong quỷ. Hơn thế nữa, khi thành vong quỷ, hắn còn bị kết tội đã dùng bạo lực với những đồng nghiệp ở nhân gian. Còn vệ thần Ganh Lim, để đến với phiên tòa đầu tiên, ngươi phải đi qua 4 tầng địa ngục và dẫn theo tên vong quỷ đó. Vong quỷ kia biết chứ, bọn quỷ địa ngục sẽ lao tới cấu xé hắn thành từng mảnh. Được rồi, tốt lắm. Dạ. Cứ làm như vậy đi. Tuy nhiên, nếu ngươi không chứng minh được hắn bị chết oan, thì những tội trạng của hắn ở các tầng địa ngục sẽ được tính mà không cần xét xử, và hắn sẽ bị giáng xuống địa ngục vĩnh viễn. Còn ngươi sẽ bị tước hết pháp lực vệ thần. Ngươi đã rõ chưa? Vâng, thần xin tuân lệnh. Không. Này sao ông lại quyết định vậy? Ông biết ra tòa là không thể hồi tố mà. Một khi đã có phán quyết thì không thể thay đổi. Điều 92 luật quốc hội. Thần xin lỗi. Tôi cũng hiểu luật. Tôi học luật đấy. Để thần xé miệng hắn chăng? Thần sẽ xé miệng hắn ra. Không cần. Sớm muộn hắn cũng bị tiêu diệt trước khi đến được phiên tòa. Cuồng phong sấm sét của địa giới sẽ bao phủ hắn. Cùng lúc đó, lũ quỷ địa ngục sẽ lao ra cấu xé. Trong số đó, con hung dữ nhất, tên nó là Ác Quỷ Đại Vương. Ác Quỷ Đại Vương sẽ lao đến. Đúng rồi, nó sẽ lao ra vùn vụt thế này. Lo mà chuẩn bị cho phiên tòa đi. Các ngươi cũng đem mạng mình ra đảm bảo đấy. Như vậy, Gang Lim đã cùng Su Hong quay về những hành trình đầu tiên. Theo như Gang Lim đã trình bày và áp dụng theo luật của địa giới, Su Hong với tư cách là một vong quỷ với nghi ngờ bị chết oan sẽ chỉ bị xét xử ở những tòa án liên quan, thay vì phải xét xử lần lượt tất cả. Trong khi đó, tại nhà của ông Hư Chun Sam, vệ thần Heaven Mark và trợ lý Deok Chun đã ở đó. 3 tiếng gọi hồn. Làm nhanh thôi nhỉ. Bình thờ ở đâu đây ta? Dễ quá thì lại mất hay. Đây rồi. Chiếc bình thờ Sung Du. Đập vỡ luôn đây. Hay uống rồi vứt đi đây. Vĩnh biệt ngài Sung Du. Deok Chun mau gọi hồn đi. Ông ấy dậy bây giờ. Ồ, xem ai kìa. Bỏ tay ra. Tôi đập vỡ cái này là ông toi đời đấy. Bỏ xuống đi. Đó là cái bô tiểu của thằng Hyun Dong đấy. Sao ngươi lại đi uống sạch vậy? Bỏ cô ấy ra. Đừng chơi trò con nít ở đây. Con nít ư? Thằng này vô lễ quá rồi. Ngươi không biết ta sao? Tôi bảo bỏ ra. Trật tự. Ông cụ tỉnh giấc bây giờ. Lại đây. Chú Sung Du ơi. Ơi Hyun Dong à? Tôi xin lỗi. Chúng tôi sai rồi. Xin gia thần hãy lượng thứ cho. Ta chính là vệ thần giám hộ khi các ngươi về địa giới cách đây 1000 năm. Sao các ngươi dám manh động như thế? Các ngươi thực sự không nhận ra ta sao?
Ai biết chúng tôi ư? Khoan đã, nếu ông là vệ thần giám hộ thì chính ông đã đưa chúng tôi sang địa giới ư? Quỷ gối mà vẫn ăn nói sắc sược vậy hả? Thật không biết điều. Ôi, mấy đứa này bị tẩy não hết rồi. Ôi trời, thật đáng thương, thật dã man. Yumra thật tàn nhẫn, đáng sợ quá. Hắn vẫn nuôi tóc dài chứ hả? Nghe cho rõ đây, hãy đợi đến khi thằng bé kia vào tiểu học. Hoàn cảnh gia đình nó bi đát thế này nên đến giờ thằng bé vẫn chưa đi học. Chỉ cần đợi đến lúc nó được đặc cách vào học kỳ 2 thôi. Đợi đến tháng 8 để nó được ông dắt tay vào đến cổng trường là xong. Lúc đó các ngươi muốn đưa ông ấy đi hay không là tùy các ngươi. Ta làm thế không phải vì ông già, mà là vì Hyundong. Cho đến lúc đó, ta sẽ tịch thu cái này. Còn các ngươi muốn đưa ông ấy đi trước thì bảo đội trưởng các ngươi đến đây. Bảo Yumra đến luôn thì càng tốt. Mà sao hắn nỡ xóa hết ký ức của các ngươi chứ? Tàn nhẫn quá. Nếu đây là cách ông làm việc thì tôi không hợp tác được. Vệ thần, ông nhìn này. Ông từng nói tôi chết do ngộ sát, giờ ông lại bảo còn có bí mật ư? Bí mật oan khuất gì đó hả? Vậy khi tôi hỏi rốt cục cái bí mật oan khuất đó là gì thì ông lại bảo hãy chờ đến phiên tòa. Giờ ông chưa nói được. Tại sao? Tại sao lại chưa nói được? Vì nếu cậu biết, cậu sẽ không hợp tác với tôi. Cậu không chịu đựng được đâu. Này, ông là luật sư bào chữa cho tôi cơ mà. Luật sư gì mà thân chủ hỏi lại không trả lời? Phải luật sư không vậy? Hay ông là tên quái quỷ nào? Đột nhiên tôi thấy nghi ngờ đấy ông vệ thần à. Tại sao lại thế chứ? Thời tiết. Tôi thấy có gì đâu. Trở lại chuyện tôi đang nói. Ông đừng khó chịu khi nghe những lời này. Ngành học của tôi và ông giống nhau mà. Chỉ cần nhìn là biết ông giỏi rồi. Nhưng như ông đã biết, tôi đỗ trường luật ngay năm đầu đấy. Tôi chỉ muốn cả tôi và ông giữ nguyên tắc cơ bản với nhau thôi. Vì thế mà tôi mới tò mò về ông. Rất tò mò. Trước khi chỉ định luật sư mà thân chủ vẫn còn băn khoăn về lý lịch người đại diện cho mình thì chẳng phải kỳ cục lắm sao? Tôi còn chưa biết tên ông là gì, ông bao nhiêu tuổi. Ôi ông thắt chặt quá rồi đấy. Trong nghìn năm qua, câu mà tôi nghe nhiều nhất từ những linh hồn là hãy cứu tôi với, xin vệ thần giúp tôi đầu thai. Còn cậu không thế nhỉ? Cậu cũng không ngoại lệ đâu. Nhưng mà Kim Su Hong ấn tượng đấy. Đầu thai cái gì? Đầu thai để rồi lại khổ như chó ư? Thôi đi, tôi không cần. Còn nữa, chết thì cũng chết rồi, kêu cứu thì có ích gì? Nếu tôi kêu cứu, ông có làm tôi sống lại được không? Này ông, tôi chỉ muốn biết người giữ bí mật về cái chết của mình rốt cuộc là làm gì, và có đủ năng lực làm luật sư biện hộ hay không. Tôi chỉ băn khoăn chuyện đó mà. Cứu tôi với. Cứu tôi với. Thấy chưa, cậu cũng không ngoại lệ mà. Đem bình thờ Sung Ju về rồi hả? Chúng tôi bị mất sổ tử thần rồi. Đáng tự hào đấy nhỉ. Ông ta là một vị thần ngàn năm tuổi. Heaven Mark cũng không phải đối thủ của ông ta. Tại sao ông ta lại bảo vệ một lão già sắp chết? À, vì ông lão đó có một cháu trai rất đáng yêu mới lên 7 tuổi. Ông ta bảo chúng ta hãy đợi đến lúc thằng bé được vào tiểu học. Ông ta muốn thằng bé có một kỷ niệm đẹp. Xong việc, ông ta sẽ trả lại sổ tử thần cho chúng ta và đi khỏi ngôi nhà đó. Và còn nữa, vệ thần. Đừng nói. Khi nào thằng bé mới nhập học? Ngày 10 tháng sau. Còn 40 ngày nữa. Chúng tôi sẽ mau xuống nhân gian và tìm cách giải quyết khác. Còn bao lâu nữa là đến phiên tòa xét xử cậu ta? 48 ngày nữa. 48 trừ đi 40 còn bao nhiêu? 8. Phải 8 không? Cứu tôi với. Làm ơn. Vậy thì có vấn đề gì đâu. Còn đến 8 ngày cơ mà. Việc gì phải tìm cách khác. À thì toán học thật rắc rối. Chỉ là phép tính cộng trừ của lớp 1 thôi. Toán học gì kia chứ? Thì ra là phép tính thôi. Vệ thần, chuyện quá khứ của chúng ta. Trong quá khứ chúng ta đã làm việc rất tốt. Không cần phải khoe ra đâu. Mau xuống nhân gian giám sát hắn đi. Cứ thử dụ dỗ, năn nỉ hoặc đe dọa hắn xem sao. Hiểu ta nói gì chứ? Chuyện là... Vâng. Nếu tìm được chiếc bình thờ thì phải đập vỡ ngay. Còn nữa hai người chưa lấy lại được sổ tử thần thì đừng quay về đây nữa. Ta không ra lệnh mà ta cảnh cáo đấy. Vâng, chúng tôi biết rồi. Đây là đâu mà các người dám? Mấy thằng chết tiệt, chúng mày cút ngay. Đám thối này, chúng mày nghĩ đây là đâu mà dám xông vào hả? Các anh chỉ cần nói chuyện với tôi là được rồi. Tiền nợ của lão già, biết điều thì tránh ra đi con trai. Đây là chú của cháu, không phải con trai ông. Tôi rất biết ơn các anh đã kiên nhẫn đến lúc này với ông cụ. Thần Sung Ju thành Phật rồi sao? Ông ta là gia thần mà.
Ông ta không thể đánh người. Ông ta là thần bảo vệ con người. Tôi xin báo cáo cho các anh một tin vui. Số cổ phiếu và các quỹ mà tôi đã đầu tư đang cho thấy nhiều triển vọng. Mong các anh hãy chờ đợi thêm ít ngày nữa thôi. Ta có thể nói chuyện. Tránh ra. Xin hãy nghe tôi nói. Mẹ kiếp, tránh ra. Các anh đừng vào trong. Khoan đã. Đã bảo tránh ra mà. Mày định làm gì hả? Phân. Trời đất. Đứa nào vào lôi nó ra đi. Sức mạnh của ông ta sẽ bị suy giảm vì chạm vào phân người đấy. Kim Su Hong, tôi sẽ giải đáp rõ ràng hai câu hỏi của cậu một lần cuối cùng. Nghe kỹ đây. Thứ nhất, tôi tuyệt đối không thể nói sự thật về cái chết oan của cậu cho đến khi bước vào phiên tòa. Không cần nữa. Phiên tòa. Tôi sẽ đến phiên tòa. Tôi sẽ không hỏi gì nữa. Thứ hai, cậu hỏi tôi là ai ư? Rất lâu trước đây, tôi cũng như cậu. Tôi đã bị chết oan dưới tay thằng em ích kỷ và hèn hạ của mình. Tôi là tướng quân Gang Lim của triều đại Cao Ly. Những gì tôi có thể nói cho cậu chỉ có thế mà thôi. Giờ chúng ta phải đi nhanh. Ông có cần tôi giúp gì không? Ta đã nói nếu các ngươi quay lại thì sẽ thế nào rồi cơ mà. Chà, chúng tôi có một đề nghị không thể chối từ. Ông hãy nghe cho. Hãy mong là nó không thể chối từ đi. Nếu không, các ngươi không thể trở lại địa giới được đâu. Chúng tôi sẽ đợi đến lúc Hyun Dong vào tiểu học. Đấy vốn là mệnh lệnh của ta mà. Không những thế, chúng tôi sẽ tìm cách để Hyun Dong có thể sống tốt. Sau khi chúng tôi đưa ông lão đi, chúng tôi sẽ dành cho cậu bé dịch vụ chăm sóc chuyên sâu nhất. Tôi nghĩ đây là hành động nhân văn hơn rất nhiều so với việc để cậu bé một mình chịu tang ông ngay sau khi nhập học. Các ngươi không đưa điều kiện sao? Đổi lại, ông hãy khôi phục ký ức cho chúng tôi. Ta biết ngay mà. Bỏ ông của cháu ra. Nếu chặt chân thằng nhóc này thì nó sẽ đi học thế nào đây nhỉ? Mày nói cái gì? Lão già thấy sao? Thằng chó này, mày chết với tao thằng chó. Lão già này điên thật rồi. Cái nhà này sao vậy? Thế này là sao? Mày là ai? Đấy, ông nhìn đi. Lũ chủ nợ ngày nào cũng đến phá phách. Còn bao nhiêu kẻ xếp hàng chờ đe dọa Hyun Dong đấy. Cô là ai vậy? Mày cũng không biết nó ư? Ông là gia thần nên không manh động với con người được. Vệ thần mau lại đây. Mày đang gọi ai thế hả? Mau quyết đi. Chốt không? Mau lên, mau lên. Chốt chứ. Mày nói chuyện với ai thế? Vệ thần còn chần chừ gì? Mau lên. Được, ta biết rồi. Ok, chốt. Chà, tập trung đây. Bọn mày định làm gì chân thằng bé? Ở đây có ai từng gãy chân chưa? Đau hơn chúng mày tưởng nhiều đấy. Ở đâu mà cứ chốc lại có một hai đứa chui ra thế này? Mày là thằng nào? Cái quái gì? Đồ khoe mẽ. Lần tới tao sẽ bẻ gãy hai cánh tay mày, sau đó xử đến cái lưng mày. Cuối cùng tao sẽ vặt cổ mày. Nếu chúng mày muốn tham quan địa giới thì cứ đến đây 3 lần nữa. Rõ chưa? Chân. À ôi chân tôi. Khoan đã. Như đã giao kèo, cho tôi biết tôi là ai. Cho ta đi rửa tay đã. Tôi hỏi tôi là ai? 1000 năm trước, ở triều đại Cao Ly, ngươi là võ sĩ dũng mãnh nhất, Haewon Mark. Như ta vừa thấy thì ngươi vẫn chưa yếu đi đâu. Ngươi có biết người nữ chân gọi ngươi là gì không? Mèo rừng trắng. Mèo rừng trắng kìa. Mèo rừng trắng đến đấy. Ngươi là một chiến binh đáng gờm canh giữ biên cương phương Bắc, nơi phân chia ranh giới giữa Cao Ly và nữ chân. Chỉ cần ngươi xuất hiện trên chiến địa là toàn bộ quân nữ chân mất hết nhuệ khí và bỏ chạy tán loạn. Rút lui mau. Những kẻ còn thoi thóp, hãy cắt gót chân của chúng và giải chúng về khai thành. Ngươi luôn quàng chiếc khăn làm từ lông mèo rừng màu trắng ra trận. Thảo nào ta luôn cảm thấy trống trải, cảm giác như quanh cổ cứ thiếu cái gì đó. Thêm chữ O vào nữa. Thằng này không phải mè mà là mèo. Con mèo ấy viết chữ như thế mà mai kia là vào tiểu học rồi cơ. Cắt gót chân của chúng. Theo ngôn ngữ thời nay là gót chân Achilles đấy. Đây nhỉ. Đây. Mèo rừng trắng. Cắt đi. Ha ha. Như thằng khùng vậy. Sau khi Haewon Mark và Diop Chun đã thương lượng thành công với gia thần Sung Ju, họ đã đánh bại đám côn đồ và được gia thần kể về quá khứ, về những ký ức mà chúa tể Yomra đã xóa đi. Gang Lim và Su Hong lúc này đã tới địa ngục lười nhác. Địa ngục lười nhác là nơi xét xử những linh hồn lười biếng hoặc để lãng phí thời gian khi còn sống. Những người như cậu đấy. Cậu thi trượt 8 lần đúng không? Tôi đỗ ngay năm đầu sau 8 lần thi thử. Tôi đã xem quá khứ của cậu rồi. Cậu rất lười biếng. Cậu chỉ biết ngồi không.
rồi ôn thi trường luật bằng tiền anh cậu gửi cho. Nếu bị lôi vào đây xét xử, cậu dễ bị tuyên án 20 năm lắm. Và khi đó, cậu sẽ phải chạy lòng vòng giống hệt những người kia kìa. Nhưng may là có tôi nên cậu sẽ vượt qua chỗ này thôi. Phiên tòa cũng sẽ thuận lợi, và cuối cùng cậu sẽ được đầu thai. Không, tôi không muốn đầu thai. Tôi không muốn được sinh ra lần nữa. Giờ ngươi hiểu rồi chứ? Lý do tại sao ngươi trở thành vệ thần bảo hộ cho các linh hồn. Ngươi là chiến binh giỏi nhất Cao Ly. Phải, ta là chiến binh giỏi nhất Cao Ly. Điêu Chu à, câu chuyện thật cảm động. Dù là câu chuyện của chính mình. Sao anh ta như đang trên mây vậy? Tôi làm sao chứ? Ra là cả ngàn năm nay tôi đã cứu bao nhiêu linh hồn nên mới trở nên lạnh lùng thế này. Chú Sung Chu ơi, ông tỉnh rồi ạ. Lấy bô cho ông rồi mau ngủ đi nhé. Nào theo như thỏa thuận, dịch vụ chuyên sâu của các ngươi là cái gì đây? Ta hỏi các ngươi định làm gì? Các ngươi nói sẽ cho thằng bé dịch vụ chăm sóc chuyên sâu luôn mà. Tại sao ông lại lộ diện? Ông nói chuyện đó trước đi. Mẹ Hyun Dong sinh nó chưa được bao lâu thì mất. Bố nó thì cờ bạc nên bỏ trốn sang Philippines lâu rồi. Thế nên ngài mới lộ diện ư? Để chở che, cứu vớt đứa bé. Ta không muốn đâu. Ta biết đó là chuyện không nên. Nhưng vừa lúc ông lão sắp lìa đời thì lại có người đến phá rỡ khu này để quy hoạch tái định cư. Số tiền bồi thường bèo bọt ấy chẳng đáng là bao. Ông già, ông nhận tiền bồi thường rồi. Biến khỏi đây ngay. Đã thế, lúc đó thằng Hyun Dong còn bị ốm. Không hiểu sao đến thế kỷ 21 rồi, ở Đại Hàn dân quốc này, mà thằng bé còn bị lên sởi được nữa. Gia cảnh họ như thế, ta không thể không lộ diện. Nhưng mà tiền đâu cả rồi? Tiền bồi thường căn nhà, ông kể họ nhận rồi cơ mà. Chẳng đáng là bao, ngươi đừng có quan tâm. 100 triệu won ư? Ta đem đi mua cổ phiếu và đầu tư vào các quỹ mới nổi rồi. Dù sao thì khi ông lão ra đi, ngôi nhà bị giải tỏa, ta cũng phải rời khỏi đây. Lúc đó thằng bé sẽ xoay sở ra sao? Các người nghĩ đi. Mà thời nay 100 triệu thì mua được cái gì hả? Thế nên ta mới thuyết phục ông lão đầu tư cho tương lai của thằng bé. Nhưng cổ phiếu giảm giá hết một nửa rồi. Ôi không, sụt gần 70% ấy. Thế nên họ mới lâm vào cảnh nợ nần không thoát ra được. Khoản đầu tư chắc chắn sẽ lên lại. Đây chỉ là khủng hoảng thanh khoản nhất thời thôi. Chỉ trì trệ chút xíu thôi. Quỷ thần gì mà biết cổ phiếu với thanh khoản? Nghĩ sao mà nói vậy được hả? Tiền đó để mua cho thằng bé một căn hộ thì có phải tốt hơn không? Thằng nhãi này, ngươi thì biết gì về kinh tế vĩ mô mà nói hả? Từ IMF đến Lehman Brothers phá sản, ta là gia thần am hiểu chân tướng dương gian này. Căn hộ ư? Đằng này, đằng kia, thị trường bất động sản sẽ sớm tan tành thôi. Bong bóng đó đồ ngu. Dù vậy tôi vẫn lo lắm. Chúa tể Yomra từng nói chúng ta không được dính vào cổ phiếu ở dương thế. Bản thân ngài còn không rõ về nó. Chà, để gỡ gạc vụ thất thoát 100 triệu, ông lại đi vay hẳn 300 triệu cơ đấy. Quỹ đầu tư sẽ tăng mà. Chơi cổ phiếu là phải biết chờ đợi. Điều đó còn phải nhắc lại nữa sao? Được rồi, thế giải pháp cụ thể của ngươi là gì? Ngươi nói đi. Trại trẻ mồ côi ư? Mau vào đi, nhanh lên. Hyun Dong à, lên chú cõng. Để tôi nói gọn lại. Hiện tại nếu bố ruột vẫn còn trong sổ hộ khẩu thì đứa bé sẽ không được nhận, đúng không? Chỉ khi bố ruột của nó từ chối quyền nuôi dưỡng thì thằng bé mới được nhận, đúng không? Bố ruột của nó trốn sang Philippines rồi, mất hút không tìm được nữa. Đây là quy định. Đã là quy định thì chúng tôi phải làm theo. Đi thôi. Khoan đã. Nếu bố ruột không có khả năng nuôi đứa bé, các anh hãy cung cấp cho chúng tôi hồ sơ chứng minh việc đó. Hồ sơ đó bán ở đâu? Các anh phải lấy từ chỗ bố đứa bé ấy, từ chỗ ông bố. Nếu không thì ông nội cũng được. Hộ khẩu có liệt kê cả ông nội đây. Chắc ông cũng lớn tuổi rồi đúng không? Nếu chứng minh được ông của bé đang đau ốm thì nó sẽ nhận được trợ cấp từ chính phủ. Ít ra thằng nhóc cũng sẽ không bị đói. Muốn gửi thằng bé vào trại trẻ mồ côi thì phải có người giám hộ. Nếu có người giám hộ thì cần gì phải đưa nó vào trại trẻ mồ côi chứ? Dù sao chuyến đi này cũng không hẳn là vô ích. Nếu ông thằng bé có mệnh hệ gì thì nó sẽ nhận được tiền trợ cấp. Rất tốt. Đã 1000 năm trôi qua rồi, sao con bé vẫn mãi như vậy nhỉ? Ngày mà đội kỵ binh Cao Ly tấn công ngôi làng người nữ chân, ngươi đã thay những người lớn dẫn bọn trẻ con đi trốn. Dù trong lúc hiểm nguy, ngươi vẫn nghĩ cho bọn trẻ trước bản thân mình. Đúng rồi, thảo nào nhìn mặt cô ấy như người nước ngoài vậy. Đúng kiểu hoang dã. Ngươi gần như là viện trưởng của trại trẻ mồ côi. Ngươi là hy vọng, là ánh sáng của những đứa bé nữ chân mất cha mất mẹ.
Sau hôm bị tấn công, ngươi rời khỏi ngôi làng bị tàn phá và đưa bọn trẻ trốn vào sâu trong núi, nơi mà quân Cao Ly không đặt chân tới được, một nơi rất hẻo lánh. Ngươi đã chết vào năm 18 tuổi, sau khi đóng vai một người mẹ chăm sóc cho bọn trẻ suốt 3 năm trời. Ngươi chẳng màng bản thân mình đau ốm, mà chỉ biết hy sinh cho bọn trẻ. Sao lại lôi chuyện này ra nói? Bị đau nhưng không có thương tích, chẳng phải là kỳ lạ sao? Khi đến lúc, tôi sẽ nói cho cậu biết tại sao cậu lại bị chết oan. Cậu không cần biết sớm để làm gì. Ông sẽ làm gì cho tôi hả? Nếu tôi nghe theo ông, thì ông sẽ làm gì cho tôi hả? Đầu thai. Tôi sẽ giúp cậu đầu thai. Tôi đã nói đi nói lại rồi. Ông hãy cho tôi biết về cái chết của mình. Hãy cho tôi biết ông là người thế nào. Nhưng mẹ kiếp, lần nào ông cũng lải nhải. Đầu thai. Mẹ kiếp, đầu thai cái quái gì? Tôi không cần đầu thai. Vậy tôi sẽ kể chuyện của mình trước. Cha tôi là tướng quân Geng Môn Trích, thống lĩnh Biệt Vũ Ban của nhà Cao Ly. Ông là người cha rất nghiêm khắc nhưng cũng giàu tình cảm, cũng là vị tướng được toàn quân kính trọng và tin tưởng. Ngay khi tôi ngồi được trên lưng ngựa, ông đã dẫn tôi tham gia tất cả các trận chiến, Tiến quân. với mong muốn tôi sẽ nối nghiệp ông, trở thành tướng quân lãnh đạo Biệt Vũ Ban. Dưới tài chỉ huy của ông, Biệt Vũ Ban đã tạo nên khí thế uy hiếp lớn đối với Khiết Đan. Nhận thấy thất bại khó tránh khỏi, quân Khiết Đan đã quỳ gối xin hàng. Hãy để chúng đi. Kìa cha, Quân Khiết Đan tận số rồi. Chúng ta không cần ra tay tàn sát thêm nữa. Đội ơn ngài. Tuy cha tôi là tướng quân được mọi người kính nể, nhưng khi đó tôi không hiểu nổi tại sao ông lại nhân từ với bọn mọi dở ấy. Chắc ông hay tranh cãi với bố ông lắm nhỉ? Ông ấy là võ tướng, nhưng có tinh thần hiếu sinh. Còn ông lại quá coi trọng nguyên tắc. Chỉ mới biết nhau qua vài phen lộn xộn mà cậu biết tính tôi sao? Ông thì cái gì cũng phải rõ ràng, mở miệng ra là nguyên tắc. Không phải thế à? Mà tôi có một câu hỏi. Thằng em hèn hạ mà ông từng nói là ai? Khoan đã, đợi đã. Nó nói, đừng đau đớn nữa nhé. Tao xin lỗi. bố mẹ của đứa bé đó đâu rồi? Này nhóc, cha mẹ ngươi đâu? Họ đã qua đời rồi. Nó bảo nó không có cha mẹ. Cha tôi đã nhận đứa bé mồ côi người Khiết Đan đó làm con nuôi, và mọi chuyện bắt đầu từ đó. Biết tách phụ âm và nguyên âm ra như thế này, như thế mới không bị nhầm. Trời ơi, tôi điên mất thôi. Ông cụ, làm ngược lại. Làm sao thế? Có vẻ như để Hyun Dong có thể được nhận vào trại trẻ mồ côi thì cần có thêm một điều kiện. Đó là ông của cậu bé phải chứng minh rằng mình đang mắc bệnh và không đủ khả năng nuôi dưỡng cậu bé. Vì thế Hyun Mak mới giúp ông có thể giả vờ bị bệnh. Ông cụ, tôi đã nói mấy lần rồi. Hãy giả bộ tay phải thì điếc, tay trái thì ngẽn ngãng. Nhưng ta nghe rõ mà, cái thằng này. Thì thế nên chúng ta mới phải tập đó. Nào làm ngược lại lần nữa. Thi thể thượng sĩ Kim Su Hong được tìm thấy cách đây 2 ngày phía sau doanh trại. Ngày hôm nay, đội cảnh sát quân sự đã tiến hành kiểm tra hiện trường. Thi thể cứng ngắc thế kia thì chắc đã chết lâu rồi. Đồng phạm Won Dong Yeon đang được điều trị cách ly tại bệnh viện. Ông trời thật không có mắt. Thần chết đi chơi hết rồi hay sao mà không đến bắt những kẻ đó đi? Chiếu tướng, Huynh đệ ngồi chơi với nhau, ai bảo con phải quỳ vậy hả? Ngồi ngay ngắn lại. vâng thưa cha. Từ ngày thằng đó vào nhà tôi đã phải nhường nhịn nó rất nhiều. 2 chân mở rộng ra thì cơ thể mới trụ vững được. Mũi kiếm phải luôn hướng về phía đối phương để có thể tấn công bất cứ lúc nào. Chỉ vì mỗi chuyện thằng ấy không còn bố mẹ mà cha tôi chăm sóc nó chu đáo quá mức cần thiết. Ông chỉ nên kể sự việc thôi, không cần đưa ra đánh giá đâu. Việc đánh giá, phân tích mặc kệ người nghe đi. Ông hiểu chứ? Thế rồi sau đó mọi chuyện thế nào? Ôi trời, chuyện ngày xưa mà sao ông biểu cảm như mới xảy ra vậy? Diễn sâu thật đấy. Thế sau khi người em được ông bố chỉ dạy thì mọi chuyện thế nào? Sao đệ không tấn công? Ta hỏi đệ sao không tấn công mà chỉ phòng thủ thôi? Ngươi có âm mưu gì? Hay đây là chiến lược của dân mọi dợ? Ngươi định phòng thủ đến bao giờ? Trả lời đi, cha không dạy đệ cách tấn công sao? Từ cổ chí kim, trong mọi trận chiến, chiến thắng của quân ta đều do quân địch mà thành. Cái gì? Con phải luôn nhớ rằng, đừng xoáy vào chiến lược, chỉ với tham vọng thắng trận. Phải đọc được ý đồ của đối thủ và tìm ra chiến lược của chúng. Đó mới là phẩm chất của một tướng quân. Cha đã dạy đệ như vậy. Đúng là bản năng sinh tồn. Những tộc người thiểu số thường thích ứng rất nhanh. Chẳng lẽ ông bị chết oan dưới tay đứa em man dợ đó sao?
Mà sao đột nhiên ông lại rút gươm ra? Chỗ này lại sắp có chuyện gì à? Tất cả là nhờ ơn cậu đã biến mình thành vong quỷ đấy đồ ngu. Bọn quỷ địa ngục sắp lao ra rồi đó, có biết chưa? Và tại đây, thứ đáng sợ nhất đối với mỗi linh hồn sẽ xuất hiện. Cậu cũng thế mà thôi. Ra là thế nên ông mới rút gươm. Thôi cất đi, tôi chẳng sợ gì cả. Thầy Gang ơi, đến giờ thầy cũng nên quen dần với con người tôi đi. Ông không biết sao, tôi là vong quỷ đấy. Cậu chắc chứ? Tôi chẳng sợ thứ gì tồn tại trên cõi đời này cả. Nếu có gì khiến tôi sợ thì nó phải xuất hiện rồi chứ. Tôi có phải trẻ con đâu. Đến lúc rời đi rồi. Ông ơi, Chậm chậm thôi cái thằng này. Bà phải sống khỏe nhé, đừng có đau ốm đấy. Giờ bà ấy không phải chờ đợi các con nữa. Bà ấy cứ đi thôi. bà ơi bà giữ gìn sức khỏe nhé. Hội sự chính ly. Có hội ngộ tất sẽ có chia ly. Quay lại chủ đề chính. Khu này còn mỗi nhà ông chưa đi thôi Sung Ju. Những chuyện đã qua rồi sẽ trở lại. Đúng vậy, rồi sẽ gặp lại nhau thôi. Thôi được rồi, thế chúng tôi đã gặp nhau thế nào? Tôi và cô gái mồ côi người nữ chân đã gặp nhau như thế nào? Đội ơn ngài. Đó là người nữ chân, thưa tướng quân. Ngài là người Cao Ly ạ. Tôi đến đây để kiếm thức ăn. Xin đa tạ ngài. Mau đưa ta đến lều trại của các ngươi. Tướng quân, đây là bọn nữ chân còn sống sót. Chúng ta triệt tận gốc chứ. Ta sẽ tự ra tay. Chạy đi, mau lại đây, ăn đi. Dù có đói cỡ nào, ngươi vẫn phải hong thịt khô trong gió rồi mới được ăn. Xương thì nghiền ra thành bột thoa cho bọn trẻ bị thương. Tấm da hổ đó hãy đưa cho người nào phải đi kiếm thức ăn trong thời tiết lạnh giá ấy. Và nhớ rằng không được đi xuống phía nam nữa. Chú kể chuyện ngày xưa nữa đi. Này cái thằng kia, sao ngươi lại leo lên đó hả? Chẳng đẹp đẽ gì đâu. Xuống đi, điên mất thôi. Ngồi yên đó. Ôi các anh đến đấy ư? Lâu rồi các anh không đến. Tôi cũng hơi lo. Biến đi, cuốn xéo đi. Cút mau. Nếu mày lo cho tao thì mau biến đi. Kìa chú, làm sao đây? Ôi không, đồ xấu xa. Này, chúng mày lại đến à? Tao đã bảo sẽ có tour địa giới nếu tụi mày quay lại mà. Này này, không đừng. Thằng danh kia. Không phải. Mày là ai? Không phải đâu cái thằng này. Không phải bọn kia đâu. Khi các khoản đầu tư tăng lên, chúng tao sẽ trả nợ cho mày. Riêng tiền lãi, khi thị trường Trung Quốc phục hồi, chúng tao cũng trả hết. Và tao sẽ bẻ tay chúng mày theo thứ tự mà tao đã hứa. Xem chúng mày còn vác xác lên đây được nữa hay không. Chúng tôi là đội giải tỏa mặt bằng. Chúng tôi chỉ là nhân viên nhà nước. Ta đã nói không phải mà. Không phải bọn cho vay nặng lãi. Giờ lại còn đi chống chính quyền. Cái thằng ngốc này. Tôi nghĩ kỹ rồi. Tôi có sợ một thứ. Có một thứ. Không, không thể nào. Việc gì phải nghĩ kỹ vậy? Nhưng tôi đang không thoải mái. Đừng như thế chứ. Cậu đã bảo trên đời này không có gì khiến cậu sợ cơ mà. Nhưng có thứ không tồn tại trên đời. Bây giờ nó không còn trên đời này nữa. Loài bò sát đã tuyệt chủng ấy. Chẳng lẽ cậu sợ ếch ư? Ếch thì ở dương gian thiếu gì, mà chúng là loài lưỡng cư cơ. Lưỡng cư? Nào mau đi thôi. Ông đã xem công viên kỷ Jura chưa? Tôi lấy thời gian đâu ra mà xem phim. Mau đi thôi. Bọn khủng long đã tuyệt chủng. Kể đến khủng long raptor, loài khủng long ăn thịt. Ôi gì thế này? Chết rồi mà còn nổi da gà được sao? Raptor? Một con à? Không, chúng đi săn theo đàn. Chúng là bậc thầy trong việc săn theo bầy đàn đấy. Ông có biết chúng chạy nhanh thế nào không? Chúng xuất phát một cái là tốc độ đã lên 70 km rồi. Kim Su Hong, cậu đừng quay lại phía sau và cũng đừng nhúc nhích. Sao lại thế? Không được nhìn ra sau. Cái gì vậy? Cái gì thế kia? Sau đó, gia thần Sung Ju và các vệ thần đã dẫn ông Hư Chun Sam đi để chứng minh rằng mình không còn nghe được, nhưng cuối cùng lại bị gài. Không nghe thấy. Tôi không nghe thấy gì cả. Tôi chẳng nghe thấy gì cả. Vậy thưa ông, ngoài việc ông không nghe được, ông còn bị đau yếu ở đâu nữa không? Nếu ông nhiều bệnh tật thì ông sẽ được nhận trợ cấp cao hơn đấy ạ. Đầu gối tôi nhức lắm. Tuổi này rồi, đầu gối phải đau chứ. Vậy đợt trước ông bị đinh đâm vào, giờ sao rồi? Cái đó thì không sao. Tôi tiêm và uống thuốc rồi. Sao đột nhiên thì thầm mà ông vẫn nghe tốt thế? Không, tôi không nghe thấy gì cả. Đột nhiên chẳng nghe thấy nữa. Cho tôi tiền trợ cấp đi. Mau lên. Chờ tôi một lát. Này, mấy người giám hộ của ông Hư Chun Sam,
Ba người kia, lại đây, đừng giả điếc nữa. Tôi ư? Này, Vâng. Ông đi đi, người ta gọi ông đấy. Ra nước ngoài làm con nuôi ư? ở tuổi ấy, Hyun Dong sẽ thích nghi nhanh lắm. Cơ hội hiếm có đấy. Với lại nó lớn thế rồi, tìm bố mẹ nuôi trong nước vừa khó lại vừa đáng lo hơn. Vậy ý của ông là nên cho thằng bé ra nước ngoài ư? Chỉ cần ông nội hoặc người bảo trợ ký xác nhận là xong. Người bảo trợ ư? Tôi quá rõ gia cảnh nhà bé Hyun Dong, thế nên tôi mới ưu tiên đấy. Người bảo trợ? Đúng thế, phải có người bảo trợ. Kim Su Hong, hãy nhắm mắt lại đi. Kim Su Hong, đứng lại đó. Đứng lại ư? Phải, đứng lại đó. Tyrannosaurus. Có con nào to hơn nữa không? Con nuôi ư? Tụi bay điên hết rồi sao? Ta vẫn còn sống sờ sờ ở đây, sao phải giao cháu cho người khác nuôi? Nếu ông vẫn tiếp tục sống khỏe. Khi ta còn trẻ, cuộc sống rất khó khăn, ta vẫn nuôi được bố thằng bé này bằng 2 bàn tay mình đấy. Lũ ngu này. Chà, nếu lúc trẻ mà ông chịu khó làm lụng thì bây giờ làm gì có cảnh này. Chính vì lúc trẻ, ông đã làm những việc đáng hối hận, nên khi về già cuộc sống của ông mới toàn nước mắt đấy. Này thằng kia, Ông đứng yên đó đi. Dạo này ông không đọc báo được nữa đúng không? Do viễn thị tuổi già đấy. Ông có biết tại sao khi già người ta bị viễn thị không? Vì càng già, người ta càng không cần nhìn gần nữa mà phải biết nhìn xa ra. Phải nhìn xa trông rộng. Chúng ta nhìn xa hơn đi. Hãy nghĩ cho tương lai của Hyun Dong. Ra nước ngoài làm con nuôi. Chun Sam, lão già kia, lão có biết ta là ai không? Không được tiết lộ thiên cơ. Không được. Lão chỉ là một đứa trẻ thôi. Lão có dám nghe xem ta là ai không? Lão dám giơ tay lên bàn tay ta ư? Không, đừng làm thế. Lão già Chun Sam, suốt 1000 năm qua ta đã cứu vớt những kẻ tội lỗi như lão đấy. ngươi có cha có mẹ không? Tôi xin lỗi ông. Cứ trời mưa là hắn lên cơn đấy ạ. Anh ấy bị tai nạn giao thông vào đúng hôm trời mưa nên mới thế ạ. Đúng vậy, bể đầu luôn ông ạ. Tôi xin lỗi. Vấn đề không phải chuyện Hyun Dong là cháu ta, mà quan trọng ta là ông của nó. Wow, ngồi trong bụng khủng long, được chui vào bụng của Mosasaurus, loài khủng long to lớn và tàn ác nhất. Chắc tôi là người đầu tiên nhỉ? Chúc mừng cậu đã được trải nghiệm nhiều thứ đầu tiên ở địa giới. Chui vào đây rồi có khi nào bị nó tiêu hóa luôn không? Nó sẽ đưa chúng ta đến điểm cuối của địa tầng phản bội một cách an toàn. Chúng ta ra khỏi đây là xong thôi. Điểm cuối của địa tầng phản bội. Điểm cuối của sự phản bội. Nếu như Trung úy Park và binh nhì Won đã phản bội cậu, cậu sẽ thế nào? Thế nào là thế nào? Ông nói họ phản bội tôi ư? Họ không phải loại người như thế. Binh nhì Won rất biết quan tâm người khác. Cơ thể cậu ta yếu lắm, vì thế nên cậu ta rất khổ sở. Cậu ta bị cả bọn đàn em khinh thường nữa. Người như cậu ta thê thảm đến mức nào đây? Cái thằng đáng thương. Em chẳng nhìn thấy gì nữa. Làm gì đến mức không nhìn thấy gì? Đứng dậy nào. Cậu làm được mà. Tiến lên phía trước. Thế còn Trung úy Park thì sao? Anh ấy là trẻ mồ côi đầu tiên tốt nghiệp trường lục quân. Cuộc sống của anh ấy vốn rất khó khăn. Có lần được nghỉ, anh ấy mời tôi đến nhà chơi. Tôi nhớ không rõ, nhưng hình như lần đó nhờ tôi mà anh ấy nhận bằng khen. Thượng sĩ Kim Su Hong. Su Hong này, vợ chồng anh sắp có con rồi. Con ư? Vợ anh ấy mang thai trong lúc hoàn cảnh còn túng bấn. Đến tháng sau đó thì anh ấy đứng đầu trong đợt xét lên đại úy. Won Dong Yeon và Trung úy Park chắc hẳn đã rất khổ tâm khi tôi bị chết vì tai nạn ở trạm gác hôm đó. Chỉ tại hoàn cảnh lúc đó mà thôi. Tỉnh táo lại đi Won Dong Yeon. Su Hong sẽ hiểu thôi. Cái thằng này, mau chôn cậu ấy. Nếu như bọn họ biết lúc đó tôi chưa chết thì họ sẽ không chôn tôi như vậy đâu. Dù sao thì họ cũng không phải loại bạn bè phản bội tôi. Phản bội người khác đâu phải chuyện dễ dàng. Con trai, trận cuối cùng với quân nữ chân vào ngày mai sẽ quyết định chiến sự 9 tỉnh Đông Bắc. Vâng thưa cha. Con sẽ tham chiến cùng ta, nhưng con phải đứng vào hàng tiên phong. Thưa cha, còn huynh trưởng nữa. Nếu anh con đứng ở hàng tiên phong thì chắc chắn sẽ thắng trận, nhưng quân ta cũng sẽ chịu thương vong không nhỏ. Ta không thể chấp nhận những chiến thắng đánh đổi bằng quá nhiều sinh mạng như vậy. Nhưng thưa cha, con không thể đi thay huynh trưởng được. Con ạ, những người coi mạng sống người này khác người kia thì không thể trở thành người vĩ đại được. Vậy ra bố ông phản bội ông à?
Bố mà đi phản bội con ư? Dù ông ấy không tin tưởng con ruột của mình thế nào đi nữa, cũng không nên dốc lòng với con nuôi vậy chứ. Vệ thần à, chắc lúc đó bố ông làm ông khổ tâm lắm nhỉ? Chà, bố ông cũng ngầu thật, đem con của quân địch về làm con nuôi, rồi lại dẫn nó đi chiến đấu với quân địch. Bây giờ người ta gọi là dùng gậy ông đập lưng ông đấy. Cuối cùng, cha tôi đã dẫn thằng em tôi chứ không phải tôi để tham gia trận chiến nguy hiểm và ác liệt nhất. Đó là lần cuối tôi nhìn thấy cha. 5 vạn quân thiện chiến của biệt võ ban đã thiệt mạng trong trận chiến đó. Cha tôi cũng vậy. Để bảo vệ 9 tỉnh Đông Bắc vừa giành lại được từ tay bọn Ngữ Chân, triều đình vội phong tôi lên làm đại tướng quân. Vệ thần Gang Lim, để tôi đoán xem ông đã làm gì đầu tiên khi được cất nhắc lên làm tướng quân nhé. Dằn vặt vì không thể ngăn chặn được cái chết của bố ông đã cử người em đơn độc của mình đến vùng nguy hiểm nhất. Dám cá không? Tôi dám cược bằng cơ hội đầu thai của mình luôn đấy. Ta làm người bảo trợ ư? Đúng vậy, chúng ta cứ đứng gom rác thế này mà trả hết được nợ ư? 300 triệu đấy. 300 triệu. Tiền đầu tư chắc chắn sẽ tăng lên, nên không cần cho thằng bé đi làm con nuôi. Tìm cách khác đi. Tìm gì mà tìm nữa? Có khác gì tìm ốc đảo trên sa mạc. Muốn tìm được thì cơ bản phải ra khỏi sa mạc thôi. Giờ không cho nó ra nước ngoài thì còn cách nào thực tiễn hơn? Cô ơi, cháu sẽ đi làm con nuôi à? Cô kể chuyện ngày xưa nữa đi. Cuộc sống cứ xoay vần. Đã không hiểu gì về cổ phiếu và quỹ này kia, ông còn đụng vào làm chi? Ngươi thì biết gì mà nói. Thằng nhãi danh. Thế ngươi cho rằng để thằng bé ra nước ngoài là tốt nhất sao? Gia đình hoàn cảnh thế này thì lấy đâu ra cách tốt nhất? Chỉ được chọn cái nào đỡ thiệt hơn mà thôi. Ngày mai ra tòa đi. Ngài Sung Chu, Lên đó ký giấy bảo hộ cho nó đi. thế tôi không xuống đó nữa ư? Ngươi dẫn Hyun Dong lên nhà trước đi. Không chuyện ngày xưa cơ. Từ đó tôi không xuống phía Nam nữa sao? Tôi phát hiện ra con bé lúc đi tuần cách đây không lâu. Ta đã bảo ngươi không được đi xuống phía Nam nữa cơ mà. Lý do ta cứu các ngươi. Tôi sai rồi. Có một đứa bé bị ốm, tôi phải đi. Hay là thuốc? Đã khỏe hơn chút nào chưa? Vâng, nó hạ sốt và đang ngủ ngon rồi. Ta hỏi ngươi đã khỏe hơn chưa? Và thế là câu chuyện đẹp đẽ giữa cô gái Nữ Chân Deok Chun ân cần chăm sóc bọn trẻ mồ côi và tướng quân Hyun Mak cô đơn của Cao Ly, người đã giúp đỡ họ hết lòng, xin được khép lại tại đây. Xin cảm ơn các thính giả vệ thần Hyun Mak và vệ thần Lee Deok Chun, Woo Hyun Dong đã chú ý lắng nghe câu chuyện của chúng tôi. Hát quốc ca, hạ màn, đi vào thôi, hết rồi. Có vẻ như ông đã lược bỏ câu chuyện đi rất nhiều. Chúng tôi muốn nghe hết thưa ngài. Câu chuyện có kết thúc mà lại không có mở đầu ư? Sao tôi lại ra vùng biên ải? Đó là phần mở đầu câu chuyện cơ mà. Chiến tranh Syria cũng không hỗn loạn bằng chuyện của các ngươi. Dừng tại đây đi. Ai đã cử tôi ra biên ải? Đó là điều đầu tiên tôi muốn biết. Tôi hỏi là ai? Milnak. Là Milnak à? Người có tên là Milnak cử ngài đến đây sao? Ông ấy là tướng của ta. Ông ấy cử ta đi bảo vệ vùng biên ải phương Bắc. Cha mẹ ngươi đi tòng quân rồi hả? Cha mẹ tôi làm ruộng. Thì ra vì chiến tranh mà ngươi bị chia cắt với gia đình. Không, họ mất rồi. Họ đã thiệt mạng dưới tay một chiến binh bị lưu đày mang tên mèo rừng trắng. Nghe nói ông ta luôn quàng kín mặt chiếc khăn làm từ lông mèo rừng màu trắng, và chỉ cần hắn thấy người Nữ Chân là diệt trừ không thương xót. Dân thường hay binh lính cũng không sống nổi. Ngày mèo rừng trắng tiến vào làng, bố mẹ tôi đã chết dưới tay hắn. Nhưng ngài có cho rằng mèo rừng trắng hẳn là có nguyên do gì đó nên mới tàn sát người Nữ Chân như vậy không? Con người sống ở trên đời hay ma quỷ ở dưới cõi chết nên thông minh đủ dùng thôi, và chỉ nên đòi hỏi trong giới hạn được phép. Nếu các ngươi cứ liên tục hỏi về sự thật, người ta thường nói sự thật thì mất lòng. Gia thần Sung Ju đã kể cho Hyun Mak và Deok Chun về quá khứ của họ, nhưng có lẽ chưa phải là tất cả. Phải chăng còn điều gì khác đau đớn và phũ phàng hơn? Chà, cuối cùng cũng tới địa tầng bất chính. Bắt đầu từ đây, thông qua phiên tòa, tôi sẽ tập trung tìm hiểu sự thật về cái chết oan của cậu. Tập trung cái gì? Ông hãy tập trung kể nốt sau khi bố ông tử trận. Tại sao ông lại chết oan dưới tay người em mọi dợ của ông đi chứ? Bắt đầu từ bây giờ, tôi sẽ nói cho cậu biết tại sao cậu là linh hồn thuần khiết và cái chết của cậu oan khuất thế nào. Cậu không chết do vụ ngộ sát, mà chết vì bị sát hại có chủ đích bởi chính những người đồng đội mà cậu coi như anh em ruột thịt đấy.
Ôi viết chữ đẹp lắm rồi. Ông sao thế? Ông đừng nói là ông sắp chết nữa nha. Không đâu thằng này. Tuần sau là Hyundong của ông đi học rồi. Cháu học tiếp đi. Học tiếp đi. Sung Yu, cậu đi ngân hàng à? Vâng thưa ông, tôi đi rồi về ngay. Sung Yu này, tiền chúng ta đem đi đầu tư sẽ tăng lên chứ? Đúng vậy, ông phải đợi lâu quá rồi. Nhất định sẽ tăng lên thôi. Vâng, trợ tá về thần Lee Deok Chun đây. Cô là Lee Deok Chun, người nữ chân hay trợ tá vệ thần Lee Deok Chun hả? Cô nghĩ kỹ đi, tôi là ân nhân đã cứu mạng cô đấy, cô nhóc. Người đã sát hại bố mẹ tôi mà tôi lại coi là ân nhân nữa ư? Đó là chuyện nghìn năm trước rồi. Anh chưa từng cầu xin Lee Deok Chun, người nữ chân tha thứ cho anh. Khoản 3 điều 1 luật địa giới, phạm nhân chưa được tha thứ. Này, thôi đi, mau lại đây. Các ngươi muốn biết đoạn kết thế cơ à? Đến cuối cùng, mọi chuyện đều do các ngươi tự chuốc lấy. Bây giờ chúng ta phải đến tòa án cơ mà. Và chúng ta đến đó để làm gì? Đến đó để ông làm người bảo trợ. Người bảo trợ thực sự cách đây nghìn năm trước chính là ngươi đấy. Bắt được rồi. Ăn cho thỏa thích nhé. Eon Mark, ngươi đã rất dằn vặt vì mình đã ra tay giết bố mẹ Deok Chun. Không phải ngươi không muốn cầu xin tha thứ, mà ngươi không có dũng khí để làm điều đó. Tiếp theo ông Hu Sung Yu, hồ sơ số 2017-205. Mời ông lên đây. Chúng tôi sẽ kiểm tra hồ sơ yêu cầu làm người bảo trợ cho trẻ vị thành niên Hu Hyundong. Vị này là Hu Sung Yu đúng không? Nín thở. Bắn. Ngươi biết mình sẽ không chăm sóc bọn trẻ mãi được, nên ngươi đã dạy họ mọi thứ để họ có thể tự sinh tồn. Chúng tôi phê duyệt yêu cầu của người bảo trợ Hu Sung Yu. Điều duy nhất mà ngươi làm được cho Deok Chun và bọn trẻ là trở thành người bảo trợ của họ. Trong mắt bọn trẻ nữ chân, ngươi giống như một thiên thần, nhưng đối với đất nước, ngươi lại là kẻ bất trung. Ngươi đã lơ là nhiệm vụ bảo vệ vùng biên ải. Chiến tranh kéo dài và cái lạnh khắc nghiệt, thuộc hạ của ngươi dần dần thiệt mạng. Ngươi cũng dần kiệt sức, nhưng vẫn không ngừng giúp đỡ bọn trẻ mồ côi ấy. Ngươi không thể làm gì hơn ngoài việc phân phát cho chúng số quân lương ít ỏi còn lại và viết những báo cáo giả dối gửi cho tướng của ngươi là Myeongnak. Ngươi là thiên thần đầy chính nghĩa đối với bọn trẻ nữ chân, nhưng lại là tội bất trung với đất nước. Dạo này còn địa tầng bất chính xét xử những kẻ không chính trực không? Do phạm nhân dạo này quá nhiều nên nơi đó tạm đóng cửa. Nhưng thỉnh thoảng có những tội phạm nguy hiểm thì địa tầng đó lại được mở ra. Họ vẫn cho đóng băng những kẻ phạm tội đến cả mấy chục năm sau. Chà, quả là một địa ngục kinh khủng. Lâu rồi mới gặp người Gang Lim. Bị cáo Kim Su Hong không thừa nhận việc bản thân đã chết do một vụ ngộ sát, khiến mình trở thành một vong quỷ, làm loạn nhân gian, gây rối địa giới. Bản quan đề nghị mức án đóng băng 500 năm cho bị cáo Kim Su Hong vì tội trạng trên. 500 năm ư? Đồ nhãi danh. Bị cáo Kim Su Hong đã bị sát hại oan uổng. Nếu cái chết oan ấy là nguyên nhân khiến cậu ta trở thành vong quỷ, thì việc tuyên án có tội trong phiên tòa này là một phán quyết bất công. Ngươi có bằng chứng không? Mang gương soi nghiệp chướng ra đây. Mọi ghi chép liên quan đến bị cáo trên nhân gian theo quy định đã bị xóa sạch khi hắn biến thành vong quỷ. Vậy phải làm thế nào? Phải làm sao để chứng minh được hắn chết oan? Thần đề nghị triệu hồi hung thủ ở Dương Gian trong vụ án sát hại Kim Su Hong ra làm nhân chứng. Gọi nhân chứng ở Dương Gian đến đây ư? Cho Hyundong sang nước nào nói tiếng Anh là tốt nhất. Mà thôi, chỉ cần không ở lại đây là được rồi. Đúng vậy. Làm gì còn nơi nào tệ hơn nơi này nữa chứ? Ở đất nước này mà sống ngay thẳng và chính trực thì chỉ có nước Jagasol đắp báo mà thôi. Đây là địa ngục chứ đâu phải nơi để sống. Hãy luôn đói khát, hãy cứ dại khờ ư. Cái thằng cha Michael Jobs tào lao. Là Steve Jobs mới đúng. Nếu cứ đói khát và mãi dại khờ thì chỉ có đi ăn xin thôi. Ngu thật. Đúng là không được tin vào lời những thằng giàu có, sung sướng nói. Chúng sủa bậy mấy lời đó để khỏi bị thất thoát của cải của chúng thôi. Các ngươi đã biết tại sao ta thuyết phục ông cụ mua cổ phiếu và đầu tư cho Hyundong chưa? Vì nhất định cổ phiếu sẽ tăng lên. Nó sẽ lại tăng thôi. Đúng vậy. Thằng khốn kia kìa. Mau đi đi. Nhanh lên. Nhanh lên. Nhanh nữa lên. Chạy thôi. Nhấn ga mạnh lên. Đội giải phóng mặt bằng. Ông ơi, ông dậy đi. Ông ơi, chú ơi chú. Kìa ông. Chú ơi, mau vào đây. Sung Yu, sao ông lại thế này? Chiếc bình thờ. Chiếc bình ư? Ngươi phải tiết kiệm thời gian. Dong Yeon,
Won Dong Yeon. Thượng sĩ Kim, Đúng rồi, thằng này, khỏe không? đây là mơ sao? Được gặp anh trong mơ. Bích nhì Won Dong Yeon, người đang đứng phía trước cậu. Trên ngực tôi có gì vậy nhỉ? Đó là chiếc huy hiệu màu vàng. Người đang đứng phía trước cậu chính là thượng sĩ Kim Su Hong. Vâng, đúng là thượng sĩ của tôi. Có phải cậu ta có vấn đề về thần kinh không? Vâng, cậu ta đang phải điều trị chứng lo âu quá mức dẫn tới ý định tự tử. Đơn vị cũng liên tục cử người canh giữ cậu ta. Ngoài ra, còn phải thường xuyên động viên là cậu ta đang làm rất tốt. Định tự vẫn ư? Cậu còn nhớ vụ Hôm ấy, súng cướp cò. Đúng vậy. Bích nhì Won Dong Yeon tuyệt đối không phải cậu, đúng không? Được rồi. Đêm hôm đó, tại ngọn đồi phía sau, cậu đã chôn sống thượng, đúng vậy không? Chôn sống ư? Hắn còn sống ư? Này vệ thần, ông nói gì thế? Lời tôi nói đúng không? Nhân chứng trả lời đi. Không, lúc đó anh ấy chết rồi. Đúng thế. Cậu tưởng tôi chết rồi mà. Gang Lim và Su, cậu vốn dĩ không phải, vì có thể cậu cũng biết, nhưng nỗi sợ đã ám ảnh, cộng thêm việc khi ấy Dong Yeon chỉ biết. Do vậy, hiện giờ cậu chỉ có thể bản thân chỉ làm theo, nên không thể thừa nhận nỗi sợ ấy vô tình. Cậu vừa giết người đấy. Tôi chỉ làm theo lệnh cấp. Không. Khi binh nhì Won Dong, cậu ta biết rằng Kim Su, đó chính là lý do. Và đừng quan sát bản, không phải thế sao? Vệ thần Gang, ông đang nói cái quái. Gang Lim cố gắng để khi Dong Yeon biết, chứ bản thân cậu không hề. Thưa ngài, vệ thần đang ép cung, nhân chứng lại có thần kinh, bệnh tình sẽ trở. Vệ thần Gang Lim không còn nhiều thời gian. Đây là mơ cơ mà, sao lại chân thực thế? Đúng. Đây là mơ. Vì thế, cậu hãy nói thật trong giấc. Chỉ cần nói một lời thôi, thành thật vào. Bích nhì Won Dong Yeon, khi cậu phi tan xác, cậu có nhìn thấy bản. Này, Dong Yeon, Won Dong Yeon, cậu không thấy. Cứ bảo không thấy đi. Không phải thế sao? Cứ bảo không phải vậy. Đừng rơi nước mắt cho chuyện buồn đã qua. Này, sao cậu lại lôi câu đó? Sao cậu lại nói lời đó? Này, cậu sao thế hả? Rốt cuộc cậu vừa nói, cậu nhìn thấy mà vẫn không phải thế mà đúng chứ? Sao cậu lại thế? Trời ơi, lão điên kia đang nói. Xin lỗi anh. Xin lỗi vì cái gì? Mau nói là không phải. Thưa ngài, cứ như thế nhân chứng có. Thưa ngài, xin hãy đánh thức nhân chứng đang. Dong Yeon, tỉnh táo lại đi. Đó là số mệnh của. Hãy tha thứ cho em. Làm ơn đấy. Thưa ngài, nhân chứng đã tử vong, cáo trạng đã được ghi nhận. Ông có điên không? Ai lại đi để... Chỗ sơ hở nhất là chỗ chứng cứ quan trọng. Nhờ các ngươi chăm sóc, hãy dạy nó viết chữ. Ngài tuyệt đối sẽ không bị tiêu vong đâu. Vậy nên ngài đừng. Với lại, ngài cần gì phải lo. Hyun Dong có khoản tiền. Khoản đầu tư ấy sẽ không bao giờ tăng lại. Ngươi chưa hiểu sao? Sẽ không tăng lại nữa. Mọi chuyện đã kết thúc. Nói rõ hơn, tỷ giá đồng won với những thằng môi giới chúng Bán khống ư? ta xin lỗi. Đáng lẽ ta nên mua hoặc một chút bitcoin. Thần học được rằng khi thì cứ cho phạm nhân, sau đó băn khoăn tiếp. Thần đề nghị cho đóng. Trong bối cảnh thế này, có người chết rồi đấy. Bọn biến thái. Thần học được rằng, nhưng không được để mọi việc vẫn chưa sáng. Xin hãy cho linh hồn để biết mình là linh. Gang Lim nói đúng. Dù gì thì nhân chứng cứ không rõ ràng. Vì vậy hãy để phiên tòa thả cậu ta ra. Ông đã giết Won Dong. Sao lại nhằm đúng lúc? Có câu được hôm giận. Ngày hôm đó cũng bất ngờ. 1000 năm trước, tướng Milnak, thượng cấp của ngươi, sau khi biết chuyện ngươi đã đem binh lính quân lương mà ngươi chỉ là xương máu của bách tính. Hôm nay ta sẽ bẻ. Dù ngài có bẻ xương, ngài cũng không biết được. Xin lỗi ngài, tướng quân. Khi trời sáng, đội cận vệ hãy đi đột. Heon Mark là tên phản uống máu bách tính cao. Hãy trói hắn và thuộc. Tuân lệnh. Milnak là người. Lão ta quá tồi tệ. Tôi bị đưa đi làm mồi. Tôi đã học được rất nhiều. Râu xồm, ngươi tỉnh lại đi. Ngươi phải tỉnh táo mới. Râu xồm, râu xồm, râu xồm.
Trước phiên tòa này, chúng tôi đã bước vào, nhưng chỉ vì sự ép buộc mà một nhân chứng vô. Nếu chúng ta còn tiếp tục, xin hãy chờ phiên tòa. Ngươi có biết đó là ý? Nếu đến phiên tòa cuối cùng, thần không chứng minh được, thần cũng sẽ chịu mất. Không được. Thưa ngài, không thể để hắn lừa gạt. Thần cũng sẽ từ bỏ. Ngươi đang nói tới chuyện lúc đó chỉ còn địa. Thần hứa sẽ từ bỏ. Ngươi đã cứu 40. Ngươi có điều kiện gì? Xin hãy triệu hồi. Ngoài ra, còn một người nữa. Xin hãy mời chúa tể, người cai quản địa giới, làm nhân chứng cuối cùng. Dâu xồm. Heon Mark năm ấy, sau khi trốn thoát khỏi và tới nơi ẩn náu, người huynh đệ Rosso, Hãy nghe kỹ lời ta. Ngươi đã dốc chút sức để đến giúp bọn trẻ Mau lên. Mau đi đi. và ở lại chống đỡ. Các em đi trước đi. Chị sẽ đuổi theo sau. Nhanh đi. Phải làm sao đây? Người mau đi gì? Không được. Không. Tôi không đi đâu. Người đi, ngay đi. Mau di bảo vệ bọn trẻ. Mau lên. Khoan đã. Xin lỗi ngươi. Ngươi đã xin tha thứ như vậy. và như thế, Heon Mark đã có thể nói, và đó cũng là lời xin vì đã sát hại nhiều người, trong đó có cả bố và mẹ. Dù biết được sự thật phụ, nhưng giờ đây Diok, vì cô biết anh đã. Thế là hôm đó, Milknack đã giết tôi sao? Ngươi oán trách hắn ư? Khi xuống hạ giới này, ta đã giúp đỡ và ta vẫn không hiểu được lòng. Nhưng có một điều ta không có người xấu, chỉ có hoàn cảnh xấu mà thôi. Vì thế, khi ngươi oán hận, khổ tâm hay không hiểu chuyện, ngươi thử đọc. Làm vậy, ngươi sẽ giải tỏa được. Con người cũng thế, thế gian này cũng thế, vũ trụ này cũng thế. Tôi hỏi, ông có phải Sung Du đã nói lời và ông đã tan biến mãi. Từ bây giờ ngươi phải. Đọc tên ông cụ. tôi đọc tên? Ông cụ. Thật nhá. Her Chun Sam. Đừng mà. Không được. Đừng mà. Tôi xin vệ thần đấy. Hu. Chú Sung Ju đâu rồi? Chú ấy đâu rồi? Chú ơi! Chú Sung Ju ơi! Không được. Hyun Dong ơi. Không được. Hu Hyun Dong. Chú Sung Du! Chú Sung Ju ơi! Lão ta quá tồi tệ. Milknack đã giết tôi. Ngươi đang oán trách. Rút cuộc là tại sao? Tại sao lại mời người? Tại sao ông lại lợi dụng? Khi ngươi oán hận, khổ tâm hay không hiểu chuyện gì đó, thế gian này cũng thế. Ông đang lợi dụng tôi để xóa đi ký ức nhỉ? Ông lo cho chuyện đầu, chứ đâu phải chuyện của tôi. Im đi. Đúng vậy rồi. Vậy ký ức mà ông rút cuộc ký ức đó là gì? Ông nói đi. Cái ký ức kinh khủng. Đừng có phớt lờ câu. Hãy nói rõ một lần đi. Đồ khốn kiếp. Vậy là dường như mọi chuyện đã. Khi xưa, ngày mà Heon Mark, khi anh cố gắng chống chọi người giết anh, không ai khác chính là Ganh. Heon Mark chợt nhớ lại rằng khi không hiểu, hãy thử nghĩ theo chiều. Và như thế, Heon Mark đã thấy chuyện. Và đó là lý do mà Ganh suốt 1000 năm qua luôn muốn đầu thai để có thể xóa đi. Đệ có âm mưu gì hả? Hay đây là chiến lược của... Đó mới là phẩm chất của cha đã dạy đệ như vậy. Kẻ mà coi mạng sống thì không thể thành người. Những tội mà ngươi mắc, nhưng ta sẽ cho ngươi. Ngươi có chấp nhận không? Ngươi đã dạy chiến thuật. Chúng là mấy đứa trẻ. Chúng đâu có tội tình. Tội thứ nhất là ngươi bất không cứu được cha. Tội thứ hai là ngươi dám bớt xén quân, lại còn dạy cả chiến. Xin huynh tha cho bọn tàn sát vô độ. Chính là tội sát nhân. Huynh. Ta chưa bao giờ coi ngươi là em trai thằng khiết đan mọi giờ. Không may cho Gang Lim khi Diok Chun vẫn không mà chọn ở lại, và cuối cùng cô vẫn có thể trả thù, nhưng vẫn bị Gang Lim. Chúa tể Yomra cũng và cho Gang Lim cơ hội vì anh đã phạm phải, nhưng thay vào đó anh sẽ không được xóa ký và phải nhận nói. Ngươi khóc vì điều gì? Vì u buồn hay vì oan ức? Ta hỏi lại lần nữa, ngươi khóc vì buồn hay khóc vì oan ức? Đi thôi. Vệ thần. Sao thế? Dạ. Ngươi về đây làm gì? Thần Sung Ju bị tiêu. Thế rồi sao? Tôi có điều muốn hỏi ngài. Có vẻ như Diok Chun cũng muốn hỏi Gang, và hẳn là nó sẽ liên Heon Mark và Gang Lim. Ta đã dặn nếu Sung Ju thì sau đó các ngươi phải. Ông lão. Chỉ cần đưa ông lão. Lee Diok Chun, rút cuộc 1000 năm qua ngươi đã học được gì từ ta đã dạy ngươi? 1000 năm qua
Vâng. Đã nghỉ năm rồi. Xem ra nhân vật chính đi tới phiên tòa thôi. Dù là của tôi hay của... hãy cứ đến đó đã. Đây là phiên tòa cuối cùng. Người mà vệ thần gang. Và theo kết quả phiên Đừng dài dòng nữa, bắt đầu xét xử luôn. phiên tòa bắt đầu. Trước tiên, ta có điều hỏi Park. Sau khi bị cáo Kim, Trung úy Park có nhận. Nói cách khác, ngươi và binh nhì có nhìn thấy thi thể thế nào? Vệ thần gang Lim, ta hỏi đúng ý ngươi rồi. Vậy để bản quan trả lời. Không có chuyện đó. Thưa thẩm phán, tôi xin ngài đừng để mà đưa ra phán quyết. Lời của phán quan có Chúa tể Yomrang đã gặp thần khi thần và đang hấp hối. Khi đó, ngài đã ban cho thần pháp và phong thần làm vệ thần. Ngài còn nhớ không? ta có phải trả lời rõ. Xin ngài hãy cho biết, lúc phong thần làm vệ thần, ngài đã nói gì? Tội của ngươi không hề nhiều, nên ta sẽ không xóa, nhưng ta sẽ xóa sạch. Trong 1000 năm tới, ngươi phải dẫn theo, cứ giúp đủ 49 thì ta sẽ cho các ngươi. Ngoài ra, đến lúc đó, ta cũng sẽ xóa ký ức. Ngươi có đồng ý không? Tại sao ngài lại để? Xin ngài hãy nói trực. Nhân chứng ở đây được rõ. Chẳng phải ngài bắt thần cho việc sát hại một cô. Thần xin hỏi ngài một lần, lý do có phải? Đó là vì ta muốn cho ngươi thời. Vâng, ngài đã cho thần cả nghìn để cầu xin nữ nhân, có đúng không? Cái ngươi đã xin họ tha thứ. Chưa, thần không thể làm thế. Không thể. Chính vì vậy mà và đi cùng họ để... Thần xin hỏi Trung úy, ngươi có nhớ, ngươi nghĩ vì lý do gì để cứu mạng ngươi lúc đó? Để ngăn chặn thêm một... Lý do mà ta cứu ngươi, mà ta muốn cho ngươi thời gian như Yomra đã cho ta, để sám hối và đền tội, để ngươi đừng mắc sai lầm như ta nữa. Tên gang Lim kia mở ngục hình. Nếu ngươi còn dám đe dọa nhân chứng một lần nữa, ta sẽ tống bị cáo xuống ngục hình mà không báo trước. Đây chỉ là mơ thôi. Chỉ là mơ mà thôi. Thưa ngài, thời gian tạm giữ nhân chứng sắp hết rồi. Nhân chứng sắp tỉnh lại rồi. Mau cho hắn về lại dương gian đi. Thần còn một câu cuối muốn hỏi chúa tể Yomra. Ngài có nhớ cha của thần là Gengmunjik, tướng quân của Cao Ly, người đã tử trận trong trận chiến với quân nữ chân 1000 năm trước không? Hãy nói đúng như ngươi nhớ, đừng nói theo ý ngươi muốn nhớ. Gengmunjik cha ngươi không tử trận, mà ông ta đã bị sát hại. Bị sát hại ư? Vâng, thế tại sao trong sử sách lại viết cha thần tử trận mà không phải bị sát hại? Ngài hãy giải thích đi. Vì việc đó đã bị che giấu. Đúng thế, rất đúng. Sự việc đã bị ai đó che giấu. Thần là người đó đây. Thần biết, lúc đó cha thần vẫn còn sống. Tạm rút lui, sáng mai quay lại sau. Vâng. Sao lúc đó ngươi lại không cứu cha ngươi? Ta hỏi lại ngươi, tại sao ngươi không cứu cha mình, mà làm ngơ để ông ta phải chết? Con trai, phải nhớ rằng, trong trận chiến, điều quan trọng không phải ta đánh thế nào. Thần sợ rằng thần sẽ mắc chỗ vào tay người em nuôi vượt trội hơn thần. Thần sợ rằng người em đó sẽ cướp đi danh dự và quyền lực, những thứ vốn là của thần. Sau ngày thần che giấu chuyện cha thần vẫn còn sống, thần đã nhận ra lỗi lầm của mình và quay lại chiến trường. Nhưng lúc đó ông đã qua đời. Cả 1000 năm qua, thần chỉ biết chìm trong hối hận muộn màng. Ngươi cứ hối hận mãi như vậy thì có khác gì sống trong địa ngục không? Ta hỏi ngươi, có phải 1000 năm qua ngươi đã sống trong địa ngục không? Việc thần không còn cơ hội cầu xin cha thần tha thứ, đó mới là địa ngục lớn nhất đối với thần. Thần muốn Trung úy Park biết rằng hắn khác thần, hắn vẫn còn cơ hội. Nhân chứng vào ngày xảy ra sự việc, trong lúc chôn thi thể thượng sĩ Kim, ngươi có phát hiện anh ta còn sống hay không? Ta sẽ hỏi lại. Số 127. Tỉnh lại đi. Có phải Trung úy Park đã sát hại thượng sĩ Kim Su Hong phải không? Chôn cậu ta đi. Bây giờ không thể lôi cậu ta dậy được nữa. Tôi đã sát hại thượng sĩ Kim Su Hong. Xin lỗi cậu, Su Hong. Tôi thực sự xin lỗi cậu. Xin lỗi cậu. Thần xin được kết thúc thẩm vấn tại đây. Ta chấp thuận rằng bị cáo Kim Su Hong đã bị sát hại, dẫn đến cái chết oan ức. Ta cho phép linh hồn thuần khiết Kim Su Hong được đầu thai. Chào ngài. Nếu biết trước Hyun Dong sẽ được đi nước ngoài, thì chúng ta phải dạy nó học tiếng Anh mới phải. Mau gọi hồn ông cụ để còn đi đầu thai nữa. Hơ Chun Sam, Ho Chun. Liêu Chun, cô có thể tha thứ cho đội trưởng không? Anh chẳng bảo tôi không còn là Lady of Chun 1000 năm trước còn gì.
Được rồi, cô tự quyết định đi. Việc của cô mà. Còn vệ thần, chắc anh không tha thứ đâu nhỉ? Tôi không biết nữa. Nhanh lên ông, muộn học đấy. Vui quá, cháu nhỉ? Vâng ạ. Hãy để ông cụ sống đến lúc thằng bé tốt nghiệp tiểu học. Thế còn chuyện đầu thai của chúng ta? Chuyện đó thì thời gian, chúng ta còn nhiều thời gian mà. Mau trở về thôi. Lại có thêm một linh hồn kỳ lạ nữa rồi. Kỳ lạ ư? Lại nữa sao? Là ai vậy? Nghe nói gã ấy đã lang thang trước cổng địa giới 3 ngày rồi. Chỉ cần giúp thêm hắn nữa là chúng ta sẽ đầu thai chứ. Này, có ai ở đây không? Đừng vậy mà, tôi sợ lắm. Đây là đâu vậy? Lại là linh hồn. Thuần khiết ư? Dạo này lắm linh hồn thuần khiết nhỉ? Nơi này đáng sợ quá. Có ai không? Cứu tôi với. Có ai ở đây không? Đợi đã, Có ai không? ta có điều này muốn nói với hai người. Chuyện là ta trải qua những chuyện vô và cũng đã trải qua về quá khứ mà và lời xin lỗi Gang Lim rất muốn ngay trước mặt của cả hai, và điều đó vốn chẳng, nhưng anh cũng có hai và họ cũng đã biết sự và cũng đã biết, vì vậy họ không trách móc anh nữa mà ngược lại cũng đã. Trời ơi, đang bận chết đi được. Sao bây giờ mà ngài Điêu Chun? Dạo này nhiều linh hồn. Này, chàng binh nhì. Đứng yên đó, không sao đâu. Đừng lại gần tôi. Không sao. Không sao đâu. Đây là lần đầu cậu Ôi, các người là ai? Nào, mau ăn đi, Cháu không thích. cháu phải ăn thì mới cả. Cháu không thích ăn cái. Theo đà phát triển tình hình kinh tế, đồng thời chỉ số Cô SP là gì ạ? Là đồ chơi ạ ông? Cháu không cần biết đâu, lớn lên cháu sẽ hiểu. Nó là cái gì thế? Cháu muốn biết. Được rồi, cuối cùng cũng được rồi. Sung Ju ơi, được rồi. Đầu thai. Đầu thai. Đầu thai thành cái gì đó? Này cậu kia, cậu đã thi trượt 8 lần. Tôi thi đỗ ngay năm. Thi đỗ năm đầu sau ta. Cậu có lý lịch hơi bị. Khác người cái gì? Cậu có muốn làm việc với ta? Với ông ư? Gang Moonjik, ta muốn trao vai trò cho tướng quân Gang Moonjik sẽ nối tiếp. Cha ơi. Cha đâu rồi? Cha ơi. Gang Moonjik có muốn làm chúa tể cai. Tất cả là lỗi của tôi chấp nhận. Nhưng xin ngài, hãy thay đổi diện mạo. Hãy trao cho tôi diện. Đoạn cuối phim, Gang Lim quay trở lại thì người trai chấp nhận ra, nhưng đổi lấy một chính xác là để che giấu, để Gang Lim không một sự hy sinh thầm lặng, biến nỗi đau mất mát. Khép lại hành trình của anh được công nhận là nỗi uất hận đối với khi Su Hong đã đặt cạnh câu chuyện của đó là một sự đối xứng hợp. Nếu Su Hong là hiện thân thì người cha của cả hai mảnh ghép ấy, sự tha thứ dẫu đến từ người gia đình chính là liều thuốc duy. Along with the Gods không chỉ là một bom tấn mà còn là một câu sự chuộc tội và sự nó đã chạm đến tầng sâu, không chỉ qua hành trình mà còn là bản tuyên lỗi lầm và sự thời gian ngàn năm không, mà là khoảng lặng nơi không có ác nhân bẩm. Để rồi khi tha thứ được trao, đó cũng là lúc sự mở ra sự giải thoát.